chào các bạn. Hôm nay Na sẽ đi ra ngoài và đạp xe đạp. Na có 2 video. Na đạp xe đạp ở Việt Nam, Na đi Mũi Né, Na đi Đồng Nai, mất 1 ngày luôn. Và Na rất là thích đi phượt bằng xe đạp. Mà hôm nay Na cũng sẽ đi xe đạp, đạp xe đạp ở Mỹ gần khu vực Na sống. Xe đạp màu đỏ, màu xanh. Mùa thu sắp tới. Rồi, đây là con đường dành cho những người đi bộ và đạp xe đạp như Na. Ở đó là đường cho ô tô và xe máy, nhưng mà ở Mỹ thì rất là ít người có xe máy. Cũng có, nhưng mà họ là người kiểu khác. Một ngày mới và vẫn không có ai ở ngoài hết. Na là người duy nhất. Nhưng mà bây giờ Na sẽ đi con đường phổ biến hơn, thì chắc là mình cũng sẽ gặp những người đạp xe đạp như Na. Na phải sửa cái dãy này, không đi được. Trời ơi, có một con trai đây. Mà ở Mỹ không có ai ở ngoài. Rồi, được rồi. Lên xe đạp tiếp. Ở đây sườn dốc và rẽ trái. Ôi. Ở đấy là ngom trại. Và có con bò nha, con bò bé nha. Chào con dễ thương. Oh. Hello bạn, khỏe không? Ngày xưa Na đã làm việc ở đây, mà Na không hợp lắm với việc này. Na phải bạn bắp. Đây là khu vực mới. Họ đã xây dựng nhà mới. Ở đó có nhiều gia đình có đứa trẻ nhỏ. Thì nhà nào ở Mỹ thường có sân chơi ở ngoài. Các bạn thấy chưa? Nhưng mà đứa trẻ ở đâu? Chúng đang trong nhà xem tivi không? Nó không biết. Khi nó sinh con thì con sẽ ở ngoài suốt ngày và chơi rất là nhiều. Cái đó để nhảy lên. Ngày xưa nào cũng có một cái. Rất là vui, đạp xe đạp rất là vui. Có cảm giác tự do. Đạp xe đạp ở Mỹ thì khác Việt Nam. Tại vì không có xe máy thì thỉnh thoảng tốt hơn. Nhưng mà cảnh ở Việt Nam rất là đẹp. Con chó ở ngoài, con chó ở Mỹ cũng một mình. Ở đây ai cũng độc lập. Con người, con chó, con mèo. Kia cũng có gia đình chơi ở ngoài. Các bạn có thấy không? Điều đó làm Na rất là vui. Tại vì khi Na đã về Mỹ, Na thấy là nhiều người trong nhà họ sợ đi ra ngoài, họ không muốn giao tiếp với nhau. Nhưng mà tốt nhất là mình chào hàng xóm. Đó là ông và cháu, 2 cháu trai. Mỹ cũng có khang đạp. Thì hôm nay mình sẽ thấy rất là nhiều cây và hồ và hoa và chim và cỏ xanh. Mà một mặt tốt về Việt Nam nữa là ở Việt Nam thì có rất là nhiều nơi để dừng lại uống nước. Ở Mỹ thì không. Thường thì khi người ta đạp xe đạp hay đi dạo thì họ sẽ mang theo nước, một chai nước, hay họ có thể dừng lại ở McDonald's. Ở khu vực này có nhiều người giàu có về mặt vật chất.
thì các bạn có thể xem người Mỹ giàu có sống như thế nào. Không có nhiều người ở ngoài mà có ô tô giao hàng đầu thì ai ở đây cũng có đủ tiền để thuê một ai đó giao hàng đầu cho họ. Rồi mình sẽ đi qua khu vực này và tới một nơi tự nhiên hơn. Đây là đứa trẻ dễ thương. Em ấy cũng một mình và em ấy đã cười nè. Chắc là thấy một người lớn quay video và cười. Đây, có Mỹ nè. Sáng nay có mưa. Bây giờ chỉ có mai thôi. Xe đạp của Na nhé. Na muốn các bạn thấy cuộc sống ở bên Mỹ như thế nào, và con đường dành cho người đạp xe đạp và người đi bộ như thế nào. Tại vì Na thấy là ở Việt Nam thì có rất là ít chỗ để đạp xe đạp thôi. Thì thường khi mình đạp xe đạp xa mình phải đi trên đường có ô tô. Thì ở đây cũng tốt cho việc đạp xe đạp. Do hơi to, Na hy vọng là các bạn có thể nghe thấy rõ ràng. Na có thai 5 tháng mà vẫn tập thể dục bình thường. Không phải bình thường nhưng mà dạo này thì Na đi bộ rất là nhiều. Thỉnh thoảng thì 5 dặm, 7 dặm. Na nghĩ đó là 10 km. Tại vì Na có bạn hàng xóm và hai người thường đi dạo với nhau. Thì Na rất là biết ơn tại vì có một bạn thân có nhà. Và sau 3 năm không gặp nhau mà cũng có thể nói chuyện bình thường như ngày xưa. Và hôm nay Na cũng sẽ đi xa nhưng mà bằng xe đạp. Có thai, bạn cũng có thể đạp xe đạp nếu bạn thấy thoải mái. Thì trên hết là ngày có thể Na không chạy bộ mà đạp xe đạp và đi dạo và bơi là các tập thể dục rất là tốt. Và Na cũng muốn bạn thấy là không có nước nào hoàn hảo. Không phải là Mỹ tốt hơn hay Việt Nam tốt hơn. Tại vì Mỹ tốt hơn đối với một vài thứ và Việt Nam thì tốt hơn khi mình nhìn vào mặt khác. Mình nhìn vào mặt có trái cây, có người thân thiện thì Việt Nam là số 1. Nhưng mà nếu mình muốn đạp xe đạp xa và không có tiền xe máy thì Mỹ rất là hoàn hảo. Thì nếu mình sống ở một nơi nào đó thì tốt nhất là mình phải biết ơn những gì có mặt ở đó. Đúng không? Cái võng kia Na muốn nghỉ ngơi một xíu. Nhưng mà nếu Na ngủ trên võng Na sẽ bị đuổi. Thì mình đi tiếp đường này. Mình xuống góc và đi vào hầm. Ôi rất là nhanh. Phải cẩn thận. School Road là đường trường. Đây có đường cấp 1 và cũng có sân chơi bóng chày. Một thể thao rất là phổ biến ở bên Mỹ. Và cũng có sân chơi lớn hơn cho những đứa trẻ đi học ở trên này. Ngày xưa Na có một cái crush và một con trai sống ở đây. Không biết là anh ấy vẫn sống ở đó không? Chắc là có con rồi. My child, my choice. Có nghĩa là nếu mình chọn con của mình không bị trích vaccine thì chính phủ nên tôn trọng điều đó. Na đồng ý, các bạn thì sao? Cửa hàng bán hoa. Khu vực này thì kiểu ngày xưa không có nhiều người sống ở đây. Mà sắp tới thì có cái trail cho những người đạp xe đạp và đi bộ.
Đây. Đây là Great Western Trail. Và đường này rất là dài. Vào ngày thứ hai, Na và người bạn hàng xóm đã đi dạo trong 3 tiếng đồng hồ. Không có ô tô, không có xe máy, mà cũng không có ai bán nước mía. Có hoa màu vàng. Là sẽ vừa đi vừa hát. Mẹ yêu con vì con giống ba, bà yêu con vì con giống mẹ. Mẹ yêu con vì con là chính bản thân con sẽ sinh ra tự do. Bắp nha. Ở Mỹ không có nhiều rau, mà có bắp khắp nơi, mà đi đôi chân rồi. Mile 4, dặm 4. Nhưng mà Na đã bắt đầu từ đâu Na không nhớ. Nào mình đặt có cái ghế để ngồi xuống nghỉ ngơi. Đây, người ta cũng xong gần đây. Chỗ này không có nhà, chỉ có con đường thôi. Rất nhiều cây. Cảm giác rất là dễ chịu. Buổi tối thì thường người ta, đặc biệt phụ nữ, không đi con đường này một mình. Tại vì người ta sợ là có một ai đó sẽ bắt cóc mình sẽ bị bắt cóc. Tại vì cũng có người này người kia. Mà nói chung thì khu vực này rất là an toàn. Nói về Chicago thì khác. Ở đó thì nguy hiểm hơn. Người ta giết nhau, mất tùy vào ngày. Các bạn có thể đạp xe đạp. Không thể không? Nó có thể, nhưng mà khi quay video không nên. Đặc biệt khi mang thai. Đúng không con? Con muốn an toàn trong bụng mẹ. Nó cảm thấy giống một con nít, giống đang trải nghiệm thời thâu ấu một lần nữa. Đặc biệt khi mình xa nhau trong một thời gian dài, và khi mình về thì giống như là mình là người đi du lịch và mình trải nghiệm lại giống lần đầu tiên. Tại vì khi nào học ở trường đại học, nào muốn rời khỏi Mỹ thôi, nào rất là chán. Nó đã tưởng là châu Á hoàn hảo và kỳ diệu. Và điều đó đúng, Việt Nam rất là đặc biệt. Mà nhà cũng vậy. Một đàn ông đi dạo một mình. Này, em thấy là ở Việt Nam thì có thể nói chuyện với bất cứ ai và họ rất là thân thiện. Người Việt Nam thì thích nói đùa, mà gần khu vực này thì người hơi nghiêm túc một xíu. Nào thấy đường này thì nó sẽ để xe đạp ở đây và đi khám phá một nơi mới. Không biết mình sẽ gặp cái gì, mình sẽ gặp ai. Xem nào. Thiên nhiên thôi. Hôm nay có kế hoạch, chỉ cần phải theo trái tim. Cái câu đi qua còn sống nha. Là thích lắng nghe thiên nhiên. Và khi nào đi ra ngoài và nói chuyện với con,
Con có thích đạp xe đạp không? Đạp 2 lần nếu con thích, và im lặng nếu con không thích. Để xem nào. Con im lặng. Nói con nên về không? Thế như là con không thích đạp xe đạp. Con ơi, con có chạy trên không? Mà nghe tiếng chim, nó sẽ theo. Wow nè. Có ai ở đấy không? Có ai nói tiếng Việt không? Đợt này đi đâu vậy? Rồi, hình như là đợt này rất là dài. Nhưng mà nó sợ một xíu là đạp xe đạp không ở đó nữa. Nó biết là khu vực này an toàn, mà nó nên quay lại lấy chiếc xe đạp. Các bạn có biết là cái họ có thể giao tiếp với nhau. Họ có một chúng, không phải họ, chúng có một hệ thống góc ở dưới đất và có thể nói chuyện. Đúng không kệ? Quay lại qua câu. Mẹ thiên nhiên. Rồi, sẽ biết sự thật. Xe đạp của Na vẫn ở đây không? Có. Nếu một ai đó đã ăn cắp xe đạp của Na thì nó phải đi bộ về và sẽ mất chắc là 1 tiếng rưỡi, 2 tiếng. Mà đi xe đạp thì mất 20 phút thôi. Chị kia đã cười và chào Na. Những người hay đi dạo thì họ thường rất là thân thiện. Những người thích thiên nhiên. Và hai bạn này đang chạy bộ. Nó phải báo họ on your left. Nói là mình đi qua bên trái của bạn, rồi họ sẽ di chuyển cho mình. Nếu bạn cảm thấy buồn hay chán, bạn hãy đi dạo. Mà nó rất là thông cảm với những bạn ở Việt Nam đang ở thành phố, đặc biệt Sài Gòn và Piccadilly, và không thể nào đi ra ngoài. Nó rất là thông cảm. Nhưng mà nếu bạn ở quê thì bạn hãy đi biển hay đi ra ngoài một chút. Nếu bạn có thể sẽ rất là tốt. Đường về nhà vào trái tim ta, na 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 na. Trên đường này thì có những đường nhỏ nhỏ để khám phá, mà Na không đi nữa tại vì sát buổi tối rồi. Na về liền. Xe đạp của Na ở Việt Nam có cái giỏ và có cái chuông nữa. Đinh đinh đinh. Thì mình có thể bao người và sẽ an toàn hơn. Xe đạp này thì không có giỏ thì tốt hơn, tại vì lúc đó Na hay đi chợ buổi sáng và mua trái cây xanh không cần. Có xe đạp mua một lần rồi đi miễn phí. Các bạn thấy không? Có cái McDonald's ngày xưa là đã ăn ở đó và nó hơi mập. Dọc thứ hai đạp hết sức. Xuống không cần đạp. Đạp thế. Đường này thì đi tiếp rất xa, nhưng Na sẽ quay lại ở đây tại vì nhà của Na gần đây.
đã phải qua một đường. Và bây giờ là 5:15 thì có nhiều ô tô. 5:30 rồi, là đã đạp 1 tiếng đồng hồ mà không biết là đã đi bao nhiêu km. Đi qua trang trại một lần nữa. 1 tiếng 15 phút sau và vẫn không có ai ở ngoài. Ở Việt Nam thì sẽ có rất là nhiều nhóm người ngồi trên cái chiều và ăn bim bim với nhau, uống bia. Nói cảm thấy rất là vui sau khi đạp xe đạp. Na hy vọng là các bạn thích xem video này, mặc dù là chắc là các bạn không thể nào đi ra ngoài và đạp xe đạp. Na hy vọng Việt Nam sẽ vượt qua tình hình này sớm. Và hãy nhớ ủng hộ kênh của Na và Tech và tag lên thông báo khi Na có video mới và đăng ký. Tại vì Na cũng muốn nhiều câu hỏi để nói tiếng Việt hơn. Bye bye!